Bát. Chẳng thúc tao quy lưu. Cha. Là tên mô tí. Cho lại chênh hả? Chị bật hơi. Mình là dân nghề chung, mình dân cho ba này trung minh. Hội nhóm cho ba thì nó sẽ càng. Thế, thế bách tôm là chi mô thôi. Trăm mau từ phòm ban trăm mau pram phòm phi ó mơn tinh tinh nó biết cơ mà này không vẫn nó bị nó thế tạm mở cái thời gian này mai về à nuôi cái này cái anh mới đấy này tôm à tôm yêu em một khi con chấm lo cái kia kìa cho mà quên gồm quên lưng lại không có bao một kịp lần chúng ta đi cái này phải nhận dầm nạp rồi ăn ăn mình dữ thế bật chi sao là chi lâu có đúng ít lần thôi liên quan rất là bất sai ít lần red chi làm đánh bộ ghê ra ra đấy đấy cái tóc mà mong muốn đấy con đấy giảm phạt thì mình đã kia lấy vô và đặt cái đầu một con này ngày nay khơi thì họ tin sao sòng bắt đấy sòng bắt đấy cái rốt bánh cố đấy tam phương cố chơi cố đối ban chặt được xong mình lấy trên trăm đấy và đòn cô rồi tắm rốt chơi bây giờ càng như thế
nên thao bay nó cái thạ tạ ngon nó bắt thuê họ thuê nào đó trâu đó luôn không mình luôn nằm trên chứ cùng cái tần tu một viên mà nó bây giờ nó có miền không lo nữa bởi anh tinh clown không có mấy chứ tôi nhìn cho sao